Chào mọi người nhá, nay mình đi chợ mình mua cho SinSin một cái bình sữa nhỏ. Bình sữa kia nó lớn quá với lại hư cái núm này nên là mua bình sữa nhỏ cho SinSin uống. Này, bóc này, bóc đây, bóc đây. Đây này. Cắn đi con, cắn đi. Cứ bình nhá này, bù rửa này. Này bù rửa này. Vừa ra rồi đấy. Dạ, chút nha. Nè, đây nè, con lấy ra đi. Này, con lấy ra đi. Lấy ra đi. Wow, SinSin đã có một cái bình mới nha. Chào không? À, có bình mới hả? Quán nước nước một tí nhá. Anh ngồi chơi đi. Quát nhỉ. Đây em có bình mới rồi đấy. Chị tí chị đút cho em một ăn nhá. Rồi đấy, để bố tụ cái này nhá. Thế này. Một muỗng này. Xin đợi tí nào. Rồi nha. Ngồi sợ. Mẹ tập lên, xin cầm bình sữa đi. Uống xong hai chị em đi chơi nhá.
nó chưa? Tôi chơi với chị nhá. Chơi với chị đi, đi leo cây đi, uống sữa xong đi leo cây đi.